Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Tàng Thư Sinh Tự Tập 17. Triết lý Đức Đạt Lại Lạt Ma, sống tỉnh thức để chết tinh thức và thảm kịch của lối sống u mê, vô minh. Đạo Phật là đạo dành cho người sống, phục vụ cho người sống, chứ không phải dành cho người chết. Đây chính là câu then chốt mà Đức Đạt Lai Lạt Ma dùng để mở ra một cách nhìn hoàn toàn khác về tứ thư Tây Tạng. Điều thú vị nằm ở chỗ, trong nhiều năm, không ít học giả phương Tây tiếp cận từ thư Tây Tạng như một cuốn sách dành cho người chết. Điều này cũng dễ hiểu. Nội dung của bộ cổ thư chứa rất nhiều chỉ dẫn liên quan đến thời điểm hấp hối, các nghi thức cầu nguyện và tiến trình sau khi chết. Nhưng Đức Đạt Lai Lạt Ma lại không dừng sự quan sát ở bề mặt đó. Ngài đang dẫn người đọc tới một nhận thức sâu hơn. Nếu đạo Phật là con đường dành cho người sống, thì bất cứ giáo lý nào được lưu truyền trong Phật Pháp cũng phải nhằm giúp người đang sống chuyển hóa đời sống của mình trước tiên. Chính vì thế, Đức Đạt Lai Lạt Ma gọi tứ thư Tây Tạng là sinh thư, thay vì chỉ đơn thuần là từ thư. Đây mới là điều đáng suy ngẫm. Ngài không phủ nhận đây là một cuốn sách nói về cái chết. Ngài chỉ ra rằng toàn bộ những hướng dẫn dành cho giờ phút lâm chung thực chất đều hướng về một mục đích lớn hơn, chuẩn bị cho người còn sống. Bởi vì không ai có thể học cách đối diện với cái chết vào đúng lúc cái chết xuất hiện. Khi cơn bão đã tới, mọi sự chuẩn bị đều đã quá muộn. Khi thần thức bắt đầu bước vào những chuyển động mãnh liệt của tiến trình tự sinh, con người chỉ có thể sử dụng những gì đã được huân tập từ trước. Đó là lý do Đức Đạt Lai Lạt Ma tóm gọn tinh thần của bộ cổ thư trong một câu rất ngắn. Người nào biết sống một cách tỉnh thức, thì sẽ chết một cách tỉnh thức. Nếu quan sát kỹ sẽ thấy, trong tâm của câu nói này nằm ở chữ tỉnh thức. Đức Đạt Lai Lạt Ma không nói đến học vấn, không nói đến tín ngưỡng, không nói đến địa vị tu hành. Ngài chỉ nhấn mạnh đến trạng thái tâm thức. Bởi vì, theo cách nhìn của tụ thư Tây Tạng, điều quyết định trong giờ phút cần từ không phải là con người đang sở hữu điều gì, mà là tâm thức của họ đang ở trạng thái nào. Một tâm thức sáng suốt sẽ nhận ra những gì đang diễn ra. Một tâm thức mê mờ sẽ bị cuốn đi bởi những gì đang diễn ra. Đây chính là điểm xoay chuyển của toàn bộ lập luận. Từ thư Tây Tạng không đặt trọng tâm vào cái chết. Từ thư Tây Tạng đặt trọng tâm vào sự chuẩn bị cho cái chết. Và sự chuẩn bị ấy bắt đầu từ đời sống hiện tại. Nếu nhìn từ góc độ Phật Pháp, điều này rất gần với tinh thần chánh niệm và tỉnh giác mà Đức Phật từng chỉ dạy. Sự tỉnh thức không được tạo ra trong một khoảnh khắc đặc biệt nào đó, mà được nuôi dưỡng từng ngày trong đời sống thường nhật. Nhưng Đức Đạt Lai Lạt Ma chưa dừng lại ở đó. Ngài tiếp tục chỉ ra nguyên nhân khiến phần lớn con người không thể bước vào cái chết bằng sự tỉnh thức. Đó là vô minh. Đa số con người ngày nay đều đang sống trong trạng thái bị vô minh che phủ. Điều đáng chú ý là Đức Đạt Lai Lạt Ma không mô tả vô minh bằng những khái niệm triết học phức tạp. Ngài mô tả nó bằng chính đời sống hàng ngày, sống trong quá khứ hoặc tương lai. Đây là một nhận xét tưởng như đơn giản nhưng lại rất sâu sắc. Con người thường dành phần lớn thời gian để nghĩ về những gì đã xảy ra hoặc những gì chưa xảy ra. Khi nhìn về quá khứ, họ tiếc nuối, oán trách hoặc hoài niệm. Khi nhìn về tương lai, họ lo lắng, tính toán hoặc kỳ vọng. Tâm trí luôn dao động giữa hai bộ của thời gian, nhưng hiện tại lại bị bỏ quên. Đức Đạt Lai Lạt Ma viết rằng con người luôn luôn lo lắng để chuẩn bị sống chứ chưa bao giờ thực sự sống. Điều mà Ngài thực sự muốn nói có lẽ là rất nhiều người đang dành cả cuộc đời để chuẩn bị cho một thời điểm nào đó trong tương lai mà họ cho là quan trọng hơn hiện tại. Họ chuẩn bị cho ngày thành công, chuẩn bị cho ngày đủ đầy, chuẩn bị cho ngày hạnh phúc, chuẩn bị cho một cuộc sống tốt đẹp hơn. Nhưng trong quá trình chuẩn bị đó, cuộc sống thực sự lại đang trôi qua từng ngày. Và vì không sống trong sự nhận biết nên họ cũng không hiểu rõ chính tâm mình. Không nhận ra những sợ hãi đang vận hành. Không nhận ra những chấp thủ đang điều khiển. Không nhận ra những thói quen tâm lý đang âm thầm dẫn dắt toàn bộ cuộc đời. Đây chính là điều Đức Đạt Lai Lạt Ma gọi là vô minh. Không phải thiếu kiến thức, mà là thiếu sự nhận biết. Và từ đây,
Một câu hỏi lớn xuất hiện. Điều gì sẽ xảy ra khi một người sống trong vô minh phải đối diện với cái chết? Đức Đạt Lai Lạt Ma trả lời rất rõ. Khi cái chết xuất hiện, họ hoàn toàn bị động. Hoàn toàn hoảng loạn, hoàn toàn không thể làm chủ hoàn cảnh mới, bởi vì họ chưa từng học cách làm chủ tâm mình khi còn sống. Đức Đạt Lai Lạt Ma sử dụng một hình ảnh rất mạnh. Thần thức của họ giống như một chiếc lá khô trước cơn cuồng phong. Ngài không mô tả thần thức như một người lụ hành hay một chiến binh. Ngài dùng hình ảnh chiếc lá khô, bởi chiếc lá khô không có khả năng tự định hướng. Nó bị cuốn đi bởi bất kỳ luồng gió nào mạnh hơn nó. Theo cách giải thích của Đức Đạt Lai Lạt Ma, nghiệp lực lúc đó đóng vai trò như cơn gió ấy. Một khi sự tỉnh thức không đủ mạnh, thần thức sẽ bị lôi kéo bởi những khuynh hướng đã tích lũy từ trước. Chính vì vậy mà Tú thư Tây Tạng vừa là một cuốn sinh thư, vừa là một cuốn tứ thư. Nó là sinh thư vì hướng dẫn người sống học cách làm chủ tâm thức ngay từ bây giờ. Nó là tự thư vì chỉ ra con đường để thần thức không bị cuốn trôi trong những giờ phút quan trọng nhất của hành trình tự sinh. Và đó cũng là lý do Đức Đạt Lai Lạt Ma xem sự tỉnh thức không phải là một lý tưởng dành cho người tu hành, mà là một sự chuẩn bị thiết yếu cho bất kỳ ai, rồi cũng sẽ phải bước qua cánh cửa ấy. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.